Let me translate to because we decide to meet today because we the last time we already missing the timeline or something like that. That's the reason why the Vietnamese team cannot be attend the last Zoom. So this time we arrange to for some content. The firstly we discuss about for the team and also for the some develop information in the future, and also like for the Vietnam people to meeting you and also to discuss something in about the Vietnam market. Okay, I see. Yeah, give me just a second. Listen, so once again, hello everybody. Nice to see you guys, all of you. I'm very glad that you're here. And listen, I apologize for such an unusual location because I was actually on the way to the hotel for the meeting and unfortunately couldn't make it. Yes, it stopped on the way, just for the conference, just for talking with you guys, all right? So I'm sorry about it. All right, so please translate. Ông ấy cũng rất vui khi được gặp mọi người và ông ấy xin lỗi một điều đó là CEO có xin lỗi vì trên đường thì CEO đang đến khách sạn để có thể tham gia buổi họp, nhưng tuy nhiên thì có một số cái trục trặc mà vẫn phải họp thì mọi người cũng nhìn thấy ở đây CEO cũng đang họp ở trên đường, chính vì vậy nên là rất mong mọi người thông cảm. And besides, I'm actually anticipating the questions that you are going to ask. It's a very big issue. It's serious, I know. I've spoken to Noel, the leader from Germany, who actually facilitates your structure life. Yeah, so we've been discussing this quite substantially. And yes, he placed an inquiry for, he wants us to support the idea of having a major event, a major conference in your country. And yes, we're in the process of discussing this. So let's take it from there. And surely we're going to talk about it today as well. Yes, I know you're on it. I know, and we're working on it as well. Please. Trong ngày hôm nay thì cái nội dung trước đây với một quản lý đến từ Đức thì cũng đã có chia sẻ về việc là cái buổi họp và cái buổi meeting của chúng ta muốn tổ chức trong thời gian tới, thì cũng hôm nay nhân tiện thời gian này thì tôi cũng muốn trao đổi kỹ hơn với các bạn về cái buổi họp và buổi gặp mặt trong thời gian tới. You know, I mean, this is going to be massive. This is going to be a huge, like a major event. And we are planning on doing so in one of the Asian countries. So, like we're working on it and hopefully let's see where it goes. But I think we can make it happen, right? I actually have the date already, by the way. Please translate. Thực ra thì với cái sự kiện này thì thực sự đây là một cái định hướng rất là lớn của công ty và cũng mong muốn là một trong những cái sự kiện lớn tại châu Á. Chính vì vậy nên là hôm nay chúng ta cũng có thể chia sẻ kỹ hơn về cái sự kiện này và chúng ta hy vọng là sẽ có thể tổ chức được. Thực tế thì cái thời gian thì tôi đã dự định được rồi, tuy nhiên là chúng ta cũng muốn sẽ bàn kỹ hơn về cái thời gian đó. Yep. Okay, so Son, you were going to say something, or I can continue? Can I? Okay. Chị. Cảm ơn ngài. Okay. Cảm ơn ngài đã nhận lời mời của chúng tôi và sẵn sàng trong cái cuộc gặp đối với thị trường Việt Nam trong thời gian tới. Và tôi nghĩ chúng tôi đang chuẩn bị rất là nhiều thứ để có thể chào đón ngài đến với Việt Nam, và điều này là một điều vô cùng đặc biệt với Việt Nam, vì trong lịch sử trong cái ngành tài chính của Việt Nam thì chưa có từng điều này xảy ra. Và tôi nghĩ là nếu như mà ngài đến Việt Nam cùng với các leader và leader Noel Kanner thì đó là một món quà rất lớn và tạo niềm tin cho người Việt Nam rất nhiều trong cái việc mà đầu tư và phát triển cùng với Quwiex thế giới. Thank you for accepting the invitation to coming to Vietnam to join our big event. In previous history, just the first event we have to make in from the crypto market and also for the crypto investment. So
the reason you come to Vietnam that you can make a lot of happiness and also Juan, his microphone has been muted. Something has gone wrong. Hi manager. Just a moment. Turn on and go miss. Just a moment. Yeah, it may be some technical issues. It's all right. Yeah. you got it. Yeah, you're back. Yeah. Sorry, something collect with Yeah, it was okay. internet. It's all right. Please keep translating. The event in Vietnam that previous in the history. Oh my God. Something is going wrong again. Anh có thể mở cam và mở mic được. Happening. Hi manager. Yeah, let's see what's happening. Sorry about maybe my internet get some problem. Yeah, it's okay. So, It's okay. Can you hear me? I'm actually surprised that my internet is working. You know, Yeah, I'm on sorry, the road, I just continue Go to. ahead, yeah. Please. Thank you for you accepting the invitation to come to Vietnam, and also in the Vietnam market, the event is the first event from the Vietnamese people can make it in for the investment market and also for crypto investment. Thus we hope when you come to Vietnam, we can make some more confident for our Vietnam to collect with company and also to invest in our project. All right, so let's look at it this way. That's exactly what we're discussing right now, okay? We have a plan to do that after 15th of May this year, and hopefully we'll be able to bring leaders from other countries, okay, from other structures, and most likely even the managers of the company. So it's not going to be me personally who will participate. Yeah, but let's see how it goes. We're looking into it. In case if anything goes wrong or if there will be any cancellations taking place, then perhaps it's going to be just, us and your structure. Like, I mean, the entire structure of yours in Vietnam, where who we're going to meet to. And, let's see about that. Yeah, we're working on it. Okay, please translate. Chúng tôi thì dự kiến vào từ ngày 15 của tháng 5 tới, và cái dự định thì chúng tôi cũng sẽ hy vọng là có thể mang đi cùng với những người leader ở các đất nước khác đến để chúng ta cùng sẽ chia sẻ với nhau nhiều hơn về những cái nội dung liên quan đến đầu tư ở các nước khác nhau, và cũng hy vọng là tất cả những người quản lý tại trong team của Quwiex sẽ đi cùng tham gia, và đây cũng sẽ là cơ hội để tất cả chúng ta sẽ có chia sẻ và gặp mặt về cấu trúc về tất cả những cái hạng mục về đầu tư và tất cả những nội dung ở một số thị trường, đặc biệt là Việt Nam và các thị trường khác nhau. Okay, great. So, because you know that currently we are planning two big events, right? Two of them, and one of them was announced to take place in Dubai, which is the world's famous and popular financial center, and the other one was supposed to be in Asia. So yes, let's give it a try and let's make it happen. I hope so. Vâng. Như bạn biết thì hai sự kiện của chúng tôi dự kiến tổ chức trong năm nay thì một ở Dubai và một ở châu Á. Hiện tại giờ đây là một cái vị trí đặc biệt mà chúng tôi cũng muốn tổ chức tại Việt Nam, và rất hy vọng là hôm nay và thời gian tới chúng ta sẽ cố gắng kết hợp với nhau để có thể tổ chức được cái sự kiện lớn tại châu Á và đặc biệt là ở Việt Nam. Recording in progress. Thứ hai là chúng tôi cũng đã dự định là trong những ngày cuối tuần của tuần 2 của tháng 5, đó là khoảng ngày 14 tháng 5, đó là ngày phù hợp mà chúng tôi có thể đón ngài mà tại thành phố Đà Nẵng. Nhưng đó là tất nhiên thì chúng tôi sẽ đưa lên cái kế hoạch cụ thể cho hai cái version để làm việc, và tôi đã làm việc với đạo diễn chương trình để đưa kế hoạch, và tôi sẽ gửi cái kế hoạch này lên manager cũng như bàn bạc kỹ lưỡng với leader Noel Kenner, vì anh ấy là người tài trợ cho chương trình này. We already decided to get a plan to make it happen in the 14th of May in Da Nang. You know, in Da Nang is the middle of Vietnam. Yeah. So we're gonna be
Yeah, we're gonna be send you about all the plan to. We make different two plan to send you, and so also like we gonna be working more with our manager in Germany. Cool. That Leo. Right. Yeah. Absolutely. I see. That's great. Yeah. I mean, you guys must absolutely be focused in this, right? Because, we need your support in this, definitely, because it's not going to happen without you, without your side, without the leaders, without Song, without Noel. Yeah, definitely. So even Mr. Anguan is, the best translator. Thank you so much for participating and helping us all the time. Yeah. And let's work on it. Tôi hoàn toàn đồng ý với cái ý kiến của bạn và hy vọng thì bạn sẽ cố gắng với chúng tôi và chúng tôi hoàn toàn sẽ hỗ trợ các bạn hết mình ở trong cái sự kiện này và hy vọng là bạn cứ sẽ chia sẻ mọi thứ với chúng tôi để chúng tôi có thể có một cái sự hỗ trợ tốt nhất cho bạn trong cái thời gian và tổ chức sự kiện sắp tới. Thanks so much. Chúng tôi dự định sẽ làm từ 200 đến 300 thành viên và hiện tại thì ở Việt Nam thì có khoảng 750 nhà đầu tư đã đầu tư cùng với Quwiex và chúng tôi đang có khoảng 1.000 member trong team và tôi nghĩ và tôi cũng có khoảng 30 leader đang sẵn sàng làm việc cùng với công ty Quwiex này tại Việt Nam và tôi mong rằng tới ngày hôm đó chúng tôi sẽ trong một tháng tới là thời gian để chúng tôi có thể ra sức làm việc hết sức có thể để giúp được nhiều người hơn biết đến Quwiex và họ có thể đạt đủ điều kiện để tham gia và gặp ngài cùng với các leader của công ty Quwiex đến Việt Nam. So we already have 700 members. And also we got already in the future in the queue of with 200 investors got ready to invest in our project. So that's the event in the Vietnam got the time get like the booming to collect the people in the future to get into our team and also to collect the people in Vietnam team to make it happen is getting bigger. Yeah, absolutely, guys. You know, I gotta tell you something. I gotta give it to you straight. The point is that the country of yours itself and the leaders of your country, right? And you guys are pretty confident, pretty dedicated people, and that's why you've brought quite a few partners in your structure, which is great. We truly appreciate that. But our road is going to take long. We're just at the beginning of the path. So we need to bring more people. And that's exactly why, hopefully, I'm going to come, okay? And hopefully we'll make it happen because we need to develop Quwiex Global. We need to make sure that this company is going to grow bigger, grow further, okay? You must be aware, please translate. Ở trong tương lai thì chúng tôi cũng, đấy là một trong những cái dự định lớn mà gần như là chúng tôi sẽ mong muốn là Quwiex trở thành một cái dự án toàn cầu và trở thành một cái hệ sinh thái mà có cái tính kết nối rất nhiều người và đặc biệt là với cái thị trường của các bạn thì tôi hy vọng là chúng tôi cũng có cái thời điểm mà có thể kết nối được nhiều đối tác hơn. Chính vì vậy nên là chúng tôi sẽ cố gắng tốt nhất có thể và chắc chắn là cái điều đó thì tôi sẽ hy vọng là tôi sẽ tham dự cái sự kiện ngày hôm đó. You know, you've mentioned that you've got 700 people in your structure. That's a great start. It's a solid start. I'm absolutely positive about it. But you know what? In 5 months, you will have 1 million. The way you guys do it, the way you guys devote your time and effort, the way you are committed, okay? And you're not quitting this business, right? So I'm absolutely sure you're going to make it 1 million. And that's what we're looking into, right? And just think about it. Company like ours at this time, company who just got the license from the United States, as you are aware, we got this license finally, and the US people can finally join this business. They can participate, they can invest, and they can make money as well as everybody else does around the globe. Yes, so company like ours, who is submitting the package of documents in New Zealand tomorrow, I guess it's going to be tomorrow, to get the updated license from the New Zealand, okay? And we're going to get a global status. Company like ours should be promoted, should be developed, and we need you guys to do that for us. Cái mà tôi nhìn thấy ở đây là khởi điểm của các bạn hiện tại giờ với 700 thành viên thì
thực sự một điều là chúng tôi cũng nhìn thấy một cái thông tin mà gần như là đấy là một cái sự rất là kinh ngạc đối với chúng tôi, với mà phương diện từ phía công ty. Nên là tôi tin trong thời gian tới thì với cái thành viên lên tới 1 triệu thành viên thì đấy là điều mà bạn chắc chắn là sẽ có thể đạt được. Và với cái niềm tin của chúng tôi, cộng chúng tôi đang đạt được ở đây, đặc biệt là với thị trường ở Mỹ, và gần đây nhất là sắp tới chúng tôi sẽ cập nhật thêm các giấy tờ hợp pháp ở thị trường New Zealand để có thể mở rộng thêm trong các thời gian tới. Thì từ những cái điều đó thì tôi tin rằng là tôi và các bạn thì chắc chắn sẽ cùng nhau làm được và trở lên được một cái hệ thống và cộng đồng rất là mạnh ở trong thị trường về đầu tư. There you go. Yes. So I'm so glad. So let's get started. Let's get going. Let's move on. Son, have you got anything else to say? Chị Thư ơi, chị còn có câu hỏi gì thêm nữa hay là có những cái điều gì cần chia sẻ nữa không? Ok, chúng tôi người Việt Nam chúng tôi có rất nhiều câu hỏi để có thể hỏi ngài, và chúng tôi cần, thực ra thì công ty cũng rất là minh bạch về tất cả các thông tin. Tuy nhiên là vẫn còn những thành viên mới và họ vẫn muốn thắc mắc về các loại giấy tờ, và tôi cũng sẽ đại diện sẽ đặt vài câu hỏi cho ngài trong buổi tối ngày hôm nay. Thì các thành viên ở trong team Song Thư thì anh chị vui lòng là hãy đặt câu hỏi ở trong phòng bot chat, và lên đây Song Thư sẽ lần lượt gửi cho ngài CEO để ngài CEO có thể là trả lời anh chị kỹ hơn. Và câu hỏi đầu tiên của tôi muốn hỏi đó chính là cái việc mà có giấy phép mà ở thị trường Mỹ nó có nó có tầm quan trọng như thế nào đối với sự phát triển của công ty Quwiex trên toàn cầu. Và tôi muốn ngài nhấn mạnh cái việc tầm quan trọng của giấy phép của thị trường Mỹ đối với Quwiex toàn cầu. Actually, we are in Vietnamese team. We have a lot of the question in the past and also until now. But firstly, we want to ask you the document in the US. You already mentioned that you already done, right? So Absolutely. how important for that to our project, and also how important to our investor and also for the crypto market? Connect with the US, connect with the US document. Yes. Well, first of all, thank you so much for the good question. And you know what? I got to ask you something, guys. Please do not call us a project. We're not a project. We are a company, official, legal, registered and licensed company. That's first of all. And please translate. Chính vì vậy nên là đây là một cái điều mà tôi phải nhấn mạnh kỹ hơn với mọi người, đó là ở đây chúng ta sẽ hoạt động với nhau là không phải dự án, mà chúng ta sẽ tập trung. Đây là một cái công ty có đầy đủ giấy tờ hợp pháp và hoạt động rất là rõ ràng và minh bạch. Yeah, and besides, you raised the right question. You ask whether it's important or not for the entire society, for the community of people, investors of Quwiex. And yes, it is important, because you know what? United States is a huge country, right? It's got over 300 million people in it, right? Why it took us so long is because the government of the US is pretty tough on letting the money go out beyond the borders of the United States. But finally, we broke through it, right? We made it happen. And now these people are going to participate. And the US people will have the same chance as well as Vietnamese and people from Philippines and from France and from Germany and from elsewhere to make some contribution to our business, and they will help us develop. They will help us grow as well. And you know what? Perhaps you will even see someone from the United States in our conferences. Why not? So it's all about growing. It's all about developing, right? Because we would like to expand. I'm not saying that we're not going to go into some smaller countries. Obviously, we're going to be there as well. Sometimes partners are so active and leaders are so active from the small countries that, they can outtrace everyone. But in this case, the U.S. is going to be a major, like the U.S. people, they're going to be a major asset, a major contribution. And besides, they're going to be like an existential proof that we actually work, we develop, and we grow. Please translate.
Đối với chúng tôi thì thị trường Mỹ là một trong những cái thị trường mà thực sự là để nó một thị trường rất là lớn. Lớn ở đây mọi người cũng đều có thể thấy được là với 350 triệu dân số tại thị trường Mỹ, và từ đó thì mọi người cũng biết được là ở thị trường Mỹ, đặc biệt là với chính phủ Mỹ thì kiểm soát cái việc dòng tiền mà chuyển ra khỏi đất nước của Mỹ thì rất là khó. Chính vì vậy nên là đối với chúng tôi thì thị trường Mỹ giống như là một cái ví dụ điển hình về sự phát triển, về sự tăng trưởng của mang tính toàn cầu của công ty. Ở đây thì với cộng đồng những người đầu tư tại Mỹ đã có thể hoàn toàn đầu tư giống như tất cả các thị trường khác, giống như cả thị trường Việt Nam, và từ đó thì mọi người cũng có thể thấy được một sự phát triển mạnh mẽ mang tính toàn cầu ở tất cả các phương diện. Và với chúng tôi thì thị trường Mỹ ở đây nó mang tính gần như một bước ngoặt để chúng tôi có thể kết nối, mở rộng và có thể gọi được là Quwiex là một công ty toàn cầu. Và từ đó chúng tôi cũng chứng minh với tất cả các nhà đầu tư với việc đó là chúng tôi rõ ràng và minh mạch ở hoàn toàn tất cả các thị trường chứ không chỉ bất cứ một thị trường nào. Yeah, you see, we've gone through a lot of difficulties. We've gone through a lot of trouble to get the license from the United States. Because like I said, I mean, the government of the U.S. is pretty tough on this. I mean, at times it's even rough, I should say, but, we made it. And why we did this is because we wanted to prove to the rest of the world that everyone is with us, right? That these people can confidently, I mean, the Americans can confidently invest, and they're going to be a part of our team because the team is global, the team is huge and big. It's everyone pretty much on the planet. I mean, anybody can invest in. This is the moment when the U.S. people can do it as well. And let me tell you something as well. Currently, our company is the only company who has got this kind of document package, okay? We're the only one. We're the only one at this time. We're the only entity. So the only company who has this level of guarantees and this level of licenses. And like I said, tomorrow we're submitting the respective package to the New Zealand, okay? And we shall update our license to make it global. And that's going to be an additional proof for our investors that their assets are safe, that their assets will be multiplied, and that everybody is going to be absolutely satisfied with the result of the work we do, and with the result of your work, guys, because you do a great job as well. Như các bạn biết thì thực sự là chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn trong giai đoạn đầu mà để cập nhật những cái giấy tờ hợp pháp ở thị trường Mỹ. Và từ đó thì với phương diện quản lý của chính phủ thì cũng gây rất nhiều khó khăn cho chúng tôi. Tuy nhiên ở đây thì tôi hoàn toàn tự tin là có thể đến thời điểm này là chúng tôi đã vượt qua cái điều đó, và từ đó thì chúng tôi chứng minh được với tất cả những nhà đầu tư là một sự rất là rõ ràng trong việc là với cái bước đi và chiến lược để phát triển toàn cầu và mở rộng toàn cầu của chúng tôi. Và từ đó thì hiện tại là chúng tôi là một trong những công ty đầu tư về tiền số duy nhất tính tới thời điểm hiện tại là có thể có các giấy tờ hợp pháp với mức độ và những cái cấp bậc tương tự để đầu tư tại thị trường Mỹ. Và hoàn toàn tự tin hơn nữa là trong thời gian ngay ngày mai chúng tôi sẽ cập nhật lại tiếp theo cái giấy phép đầu tư tại thị trường New Zealand, trong khi quá trình là chúng tôi sẽ gia hạn trong một thời gian tới. Chính vì vậy nên là hoàn toàn chúng tôi đã sẵn sàng và tự tin khẳng định với các bạn là chúng tôi mở rộng mang tính toàn cầu và không chỉ phân biệt bất cứ địa lý hoặc là bất cứ những cá nhân hoặc tổ chức nào ở các nước trên thế giới, mà gần như chúng tôi sẽ có cái tính kết nối mang tính toàn cầu cho công ty. All right, guys. Before I go ahead, I'd like to tell you that I got to tell you that I've got a meeting in about 10 to 15 minutes time. So don't get upset with me if I'm going to have to, end this conference in this short period of time. So let's talk, let's discuss, and go for more questions if there are any. And speaking of, like I said, speaking of the United States, I mean, this is a great event that we got this license. I'm so proud of it. It took us a lot of time and effort, and we had to undergo a very thorough check by the government, by the U.S. government. Yeah, we had to prepare and submit. We had to file a huge package of documents and reports and all this kind of stuff. And finally, we made it happen. Please translate. Tôi cũng
chia sẻ một điều là sắp tới thì khoảng độ 15-20 phút nữa thì tôi cũng sẽ có một cái cuộc meeting. Chính vì vậy nên là tôi hy vọng là các bạn có thể tận dụng thời gian và sẽ hỏi tôi nhiều câu hỏi hơn nữa và tranh thủ chúng ta. Nhưng mà cũng đừng buồn là vì trong thời gian tới tôi cũng sẽ phải có một cái buổi meeting khác, nên là rất mong mọi người có thể chia sẻ nhiều hơn các thông tin và trong các nội dung. Thì đặc biệt là với cái thị trường Mỹ thì tôi cũng đã chia sẻ rất nhiều với các bạn rồi. Về nội dung đó thì thực sự hoàn toàn là chúng ta đã có thể làm được điều đó, và tôi tin là bạn cũng đã nhìn thấy tất cả những cái nội dung mà tôi đã chia sẻ với những cái nội dung trước đây. Dạ, ok, cảm ơn ngài CEO. Dạ, tôi có một câu hỏi thứ hai của các thành viên, các partner đã hỏi tôi là trong thời gian tới thì là làm thế nào để mọi người có thể biết được làm cái dòng tiền thật của công ty khi giao dịch ở trên thị trường crypto. Và thực ra thì họ muốn biết là những giao dịch viên hay gọi là những người trader của công ty trong thời gian tới thì có được show ra cho tất cả các nhà đầu tư trên toàn cầu biết họ là ai hay không, và để cho họ có gia tăng thêm niềm tin là những cái người đang làm thật, những nhân viên của công ty là những con người đang làm việc thật, tạo ra lợi nhuận thật cho công ty. So the second question, we already got all your information. So for the second question, can we see some kind of evidence like the flow of the money coming out and coming in to the Quwiex company? It's like from the investor to come in and also from your company to come out, like kind of flow of money come in and come out. And also, can you show up like from the member and also from the worker working for the Quwiex company to got evidence, the proof for the investor to see more how the working by the company and develop your company? Yeah, I see. Well, first of all, the main proof for you guys to see the money come and go is your personal accounts. And I'm sure you get your profits on a daily basis, if that's the case, or if, from Monday through Friday. So this is the major proof that you guys are getting the money, getting your profit, getting your commissions. And this is the most important. But speaking of the evidence, like additional documentation and stuff, we're about to finish preparation of our quarterly reports. Yeah. And these quarterly reports will contain the information regarding the licenses from the United States, regarding our accruals and regarding our financial statements. And these reports will have all that information, especially for you. So in case if you need them, you will surely go ahead and request them from our online managers, and they will make it happen. They will send it to you, right? Like I told you before, we work transparently, we work openly, we do not hide, we do not, play any games whatsoever. We don't play this offshore thing. We're, officially registered. Even now, since in this case with the United States, we got this license because, our New Zealand license, it's international. It's the one that was accepted worldwide. But speaking of the US, they were so, at times I should say, they were so cruel about it. They had us go through all this, troubles to get their own license, and we got it. So, this is the way. Please translate. Một trong những cái tôi cũng rất cảm ơn câu hỏi các bạn. Tuy nhiên là một trong những cái minh chứng mà các bạn có thể thấy rõ luôn đó là chính từ cái việc tài khoản cá nhân của các bạn vẫn được nhận cái hoa hồng hàng ngày và tất cả những cái giao dịch mà thường xuyên hàng ngày, thì đấy là một trong những cái minh chứng mà tôi muốn nhắc đến cụ thể nhất. Tuy nhiên là những cái điều mà các bạn đang muốn hỏi thì thực sự là tất cả những nội dung này thì chúng tôi đang có chuẩn bị cho báo cáo tài chính trong quý sắp tới, và khi báo cáo tài chính được đưa ra thì các bạn sẽ có tất cả những cái câu hỏi và câu trả lời về tất cả dòng tiền của công ty đang đầu tư và các hoạt động của công ty như thế nào. Và từ đó thì rất hy vọng các bạn sẽ lấy được thông tin đó từ các manager của chúng tôi, và chúng tôi cũng sẽ public tất cả những cái thông tin đó cho tất cả các bạn đều biết. Và hoàn toàn là chúng tôi hoạt động dựa trên nguyên tắc đó là không hề có giấu giếm thông tin và chia sẻ tất cả những thông tin mà các bạn cần. Chính vì vậy nên là ở trong thời gian tới thì tất cả những cái nguồn thông tin đó thì chúng tôi sẽ chia sẻ hết cho tất cả các bạn để nắm được về hoạt động của công ty.
Và chính từ những cái điều mà khi chúng tôi chia sẻ thì những hoạt động như vậy cũng đã minh chứng lên tất cả những cái điều mà các bạn đang cần, và ở đó thì niềm tin của chúng ta thì cũng được tạo dựng lên tất cả từ tất cả những cái thông tin đó. Nên là tôi tin là các bạn cũng sẽ đã hiểu, và gần như các bạn sẽ có tất cả những cái nguồn thông tin khi các bạn mong muốn. Và trong các cái buổi mà đặc biệt là những cái báo cáo tài chính thời gian sắp tới là chúng tôi sẽ chia sẻ tất cả các cái điều đó cho các bạn. All right. And speaking of the U.S. once again, I'm not sure if you have double checked or not, but we have established a registered authorized capital in the United States at the amount of $800 million. Okay, and this is pretty huge number. Okay, and where this money came from? This money came from the profit that we have accumulated during the past last year and this year of work, right? So that's a huge, I believe this is a huge amount of money, and this is going to serve as an additional proof in case if something goes wrong. It's going to serve as an additional proof and guarantee of your deposits, because like I said, we're developing, we're growing, and you will see all that in your reports as well, right? We're actually planning to join the New Zealand reports together with the United States reports we're going to make it like one solid paper, okay? And you shall see the entire scope of the information in there, okay? And what else? Please translate. Với cái giấy phép mà chúng tôi đang mở tại thị trường Mỹ thì thực sự là các bạn sẽ nhìn thấy ở trong cái giấy phép đó là chúng tôi đang đầu tư với mức và mang tính cam kết của chính phủ khoảng 800 triệu đô. Chính vì vậy nên là khi các bạn cũng nhìn thấy trong hai báo cáo tài chính thì chúng tôi sẽ có tách biệt, tuy nhiên chúng tôi sẽ gộp các cái số tiền lại với thị trường tại New Zealand và báo cáo tài chính tại New Zealand và báo cáo tài chính tại Mỹ, thì các bạn cũng sẽ nhìn thấy cái lợi nhuận chúng tôi đến từ đâu, và một trong những cái lợi nhuận khổng lồ chúng tôi sẽ đến từ đâu. Vì vậy nên là đấy là một cái sự đảm bảo rất lớn về việc là cái dòng tiền của các bạn khi mà đầu tư cùng chúng tôi thì cũng sẽ được một cái sự đảm bảo nhất định. Yeah, and speaking of the demonstration of the work of our traders, I guess this was your question, right? You asked whether we can show you the work of our traders or of our employees. True? Is that correct? Yep, it's true. Yeah. Yeah. That's so. That. Yeah. Okay. So speaking of this, yes, you will, not just you, I mean, everyone who participates, every partner of the company around the globe will have a chance to see that work. Okay. Soon we shall place, I'm not sure how it's going to look like, but we will give you a chance. It's going to be available on our official website. So, you will just go ahead and click a certain icon and you shall see how this is happening. Yeah. It's in our plans. We're working on it as well. Yeah. We'll see. Vấn đề thứ hai là bạn đang muốn nói về cái nội dung về những người giao dịch hoặc là những giao dịch viên đang làm việc và những kỹ thuật viên làm việc tại công ty, thì chúng tôi đang có dự định sớm thì có thể sẽ chia sẻ tất cả những nội dung đó cho các bạn ở trên cái website chính thức của chúng tôi, và từ đó thì các bạn cũng sẽ nhận được tất cả các thông tin về cái hệ thống hoạt động của chúng tôi và các giao dịch viên chúng tôi đang làm việc như thế nào. Thì cái đây là cái kế hoạch mà chúng tôi sẽ public sớm cho tất cả mọi người ở trên website chính của chúng tôi. Yeah. All right. Okay. Yeah. Okay. So, yes. Any other concerns or questions, please? Last question. Yeah. Tôi muốn hỏi cái câu hỏi cho nhà đầu tư của tôi là cái công việc mà để quản lý một công ty toàn cầu với hơn 8 tỷ đô vốn giao dịch như vậy ấy thì không phải là đơn giản, và chúng tôi đã nghe nói về việc mà quản lý tất cả nhân viên là 1.882 nhân viên trên toàn cầu. Vậy thì cái ngài có gặp khó khăn khi việc quản lý này không, và các cái hướng quản lý của họ để làm sao tạo cho một cái nội bộ thực sự chặt chẽ trong công ty mà không xảy ra nhiều vấn đề rắc rối khi mà số lượng nhân viên trên toàn cầu ở nhiều quốc gia như vậy, bởi vì nhà đầu tư muốn hỏi được là làm thế nào để anh có thể quản lý tốt và quản lý tốt các hoạt động của công ty với rất nhiều thành viên nhân viên mà mỗi quốc gia ở mỗi múi giờ khác nhau như vậy, để tạo ra sự ổn định và phát triển cho công ty về lâu dài. Anh Quân hiểu câu hỏi đó không? Có. It's the third question. So we are gonna be asking you for your working experience. So
as you like CEO and you collect with more than 100 and 1,800 member and also for the partner in the world. So do you have the get in the trouble one time to connect and or working with the people from the over the world, like different time zone and also like different language, and also to collect like all the people in the world to collect one such strategy to develop with the Quwiex company. So do you can share your experience to collect all the people also for the develop the company until now, please? Yeah, so you've said it absolutely right. I mean, currently we have over 1,800 employees in our company. Yeah, and I think that number is going to grow in time as well, because the turnover grows. I mean, every minute we see a lot of inquiries about investing in our company. Some crypto exchanges make offers to work with us, so we need to process all that, right? And how we handle it. Well, there remains a question, but that to me, I mean, we've got a lot of departments in our company, okay? And each department is responsible for a certain amount of work. And speaking of the languages, the world now is, I mean, there are no borders anymore. I mean, people communicate. If there is any trouble, we can use the translators. It's not a problem. But most of the time we understand each other because English is international language. English is spoken in many countries, and a lot of people around the globe speak this language. So it's not a big deal. And how we deal with the time zones, there are certainly minor inconveniences with respect to time zones, yes, but we decided to turn it into our advantage. And here is the point. When people someplace, somewhere in the world, sleep and it's nighttime, people from other part of the world, they work. And that's what I'm saying. We hire people from all over the globe, and that's what's helping us in our business. That's what helps us to be prominent and to develop and to grow, because this helps us to work nonstop, literally like 24/7. And, this is how we solve this problem. We encourage people from different countries. We communicate, and English as an international language helps us a lot in this business. Như các bạn biết thì thực ra thì với đội ngũ nhân sự của chúng tôi hiện tại giờ thì để hoạt động với mô hình hiện tại thì thực sự là chúng tôi có rất nhiều các bộ phận, và mỗi một bộ phận thì nó có chức năng nhiệm vụ của từng bộ phận, và từ khi đó thì chúng tôi đã phân biệt rất rõ cái chức năng của bộ phận đó để làm các nhiệm vụ khác nhau. Chính vì vậy nên là với điều kiện hiện tại của công ty thì chúng tôi sẵn sàng có thể đáp ứng được tất cả những yêu cầu của các đối tác đến từ trên toàn thế giới. Điều thứ hai là với cái sự khác biệt về các múi giờ thì làm thế nào để chúng tôi có thể mà kết nối được, thì từ đó thì chúng tôi cũng sẽ sử dụng nhiều các nhân sự tại các nước khác nhau. Từ đó thì để đảm bảo cái bộ máy có thể vận hành được 24/7. Ở đây thì các nhân sự chúng tôi tuyển dụng thì đâu đó một số các bộ phận thì chúng tôi vẫn sử dụng các nhân sự ở một số nước. Như các bạn thấy là ví dụ như ở các nước thì cái múi giờ là họ đang ngủ, nhưng mà tuy nhiên là đây là giờ làm việc ở một số nước khác nhau. Thì từ đó chúng tôi căn cứ vào việc đó là cái sự thay đổi giữa thời múi giờ thì chúng tôi sẽ sử dụng nhân sự một cách hợp lý. Và các bạn biết được thì hiện tại giờ với ngôn ngữ, đặc biệt là tiếng Anh thì là một ngôn ngữ giao tiếp chính. Chính vì vậy là cái việc mà giao tiếp giữa tất cả các đối tác hoặc là những nhân sự của chúng tôi toàn cầu thì gần như là chúng tôi không gặp trở ngại với những cái điều kiện như vậy. Chính vì vậy nên là tôi cũng phải chia sẻ với mọi người một số cái mà chúng tôi đang có thể quản trị được cái hệ thống của chúng tôi. And see, the point here is that, as I've mentioned, we've got over 1,800 employees, and out of these 1,800, we've got over 200 managers, right, of different levels, right, of different ranks, who control the work of their departments where they preside, who control the work of their subordinates. And what I do, I control these 200 managers, and this is how it works. And obviously, they're not from one country or a couple of those. They're from all over the place. So, all over the world. This is how we run this business, and it's actually working.
Như các bạn biết thì với 800 nhân sự và từ 800 nhân sự ở trên toàn cầu cộng với việc là có 200 người quản lý của chúng tôi thì gần như tôi sẽ làm việc trực tiếp với 200 người quản lý của chúng tôi để đảm bảo cái tính hoạt động xuyên suốt trong quá trình mà tất cả các hoạt động của công ty diễn ra trên toàn thế giới. Và từ 200 cái người quản lý đó thì gần như là tôi sẽ làm việc trực tiếp và làm việc rất là sát với 200 người quản lý để có thể giải quyết được tất cả các vấn đề mà đang xảy ra hoặc là hiện hữu ở trên các thị trường khác nhau. Thì từ đó thì đấy là hoạt động mà các bạn cũng sẽ nhìn thấy được một cái nhánh phân cấp, phân bậc ở trong công ty của chúng tôi. Thì từ đó chúng tôi giải quyết mọi vấn đề gần như là rất là suôn sẻ. Yes. All right. Look, ladies and gentlemen, I truly have to apologize, but my time's up. All right. Gotta get going because I got another appointment, and it's also important. And thank you so much for being here. Thank you so much for your questions. Let's take it from there. Yeah, let's see how it goes with our major, big, huge event in your country. And I'm looking forward to seeing each and every one of you in person one day. Yeah, this is the way. Yes. Right? Okay. So, yeah, please translate. Tôi rất là cảm ơn mọi người. Tôi sẽ cũng sẽ phải có một cái cuộc họp tiếp theo ở một số đối tác ở các thị trường khác. Chính vì vậy nên là tôi cũng rất là tiếc khi mà phải gửi lời chào đến mọi người bây giờ. Và tôi hy vọng là chúng ta sẽ làm việc thật sự là tích cực để có thể có sự chuẩn bị tốt nhất cho sự kiện sắp tới. Và tôi rất mong muốn là tôi sẽ được gặp mặt trực tiếp từng người ở sự kiện sắp tới. And on my side, I can guarantee that I will make sure that this week the question regarding the conference in your country will be resolved. Okay, we will finalize it and we'll see where it goes. Okay, I'll make sure it's going to happen this week. Okay, we'll make the decision. Tôi sẽ chắc chắn một điều đó là ở trong tuần này thì tất cả những cái câu hỏi đến từ thị trường Việt Nam và đặc biệt là những cái câu hỏi mà ở cái sự kiện sắp tới của chúng ta thì tôi sẽ giải quyết tất cả những cái câu hỏi đó, và trong tuần này chúng ta sẽ có những cái kết quả và câu trả lời cho các bạn. Và đặc biệt ở thị trường Việt Nam thì trong tuần này chúng tôi sẽ xử lý tất cả những cái vấn đề mà thì có thể làm rõ cho bạn nhất có thể trong các sự kiện và tất cả những câu hỏi các bạn đang gửi cho chúng tôi. Dạ. Em cũng có lời chia sẻ với ngài CEO là cảm ơn ngài CEO đã dù rất là bận bịu nhưng mà cũng dành thời gian để có thêm một cái buổi Zoom riêng cho thị trường Việt Nam, bởi vì là thị trường Việt Nam bị nhỡ vào ngày 31 tháng 3 và chúng tôi cũng những câu hỏi còn lại tôi sẽ xin phép được hỏi trực tiếp manager và manager sẽ thông qua đó để trả lời cho chúng tôi, và mong rằng có trong tuần này chúng ta cũng sẽ tôi cũng sẽ gửi cho bạn một kế hoạch làm việc cụ thể trong cái event tháng 5, và mong muốn là kế hoạch đến Việt Nam của công ty một cách rõ ràng nhất để chúng tôi có thể tiếp đón một cách nồng hậu và đặc biệt với tình cảm của người Việt Nam dành cho ngài và công ty. Thank you for being our Zoom conference, because for last time we already missing, but we know you are very busy, but you still spend time for us. And also in the future and in this week, we're gonna make it happen and send you our plan to make the event in the next month. And also we warmly welcome you to come to Vietnam and also to share with you with love with the Vietnamese people. And also we hope we can meet each other in Vietnam and to collect and let's show you how Vietnam people are, and also how our love are in Vietnam people. Wonderful. Well, let's hope for it. Thank you so much. Thank you for having me, and have a great rest of your day, guys. Okay. Bye. You take care. You very much. Bye bye. Yeah. Gotta go. Yeah. Bye bye. See you later. Take care.